Bonjour les amis, je suis de retour avec une nouvelle vidéo. Xin chào các bạn, mình đã quay trở lại với một video mới. Alors, j'ai découvert quelque chose de super intéressant pour vous aider, enfin pour aider les Vietnamiens à mieux parler français avec l'accent nasal. Mình có khám phá ra một cái cách để mà giúp các bạn người Việt Nam có thể nói tiếng Pháp một cách chuẩn hơn với cái giọng của người Pháp, cái giọng mình gọi là giọng mũi. Alors, pendant un de mes cours de français, en fait, j'avais fait appliquer ce principe à une personne, bon, à mon élève, quoi, en gros. Trong khi mà mình có dạy tiếng Pháp thì mình có cho một bạn là thử nghiệm và cái này mình thấy rất là hay. Donc je trouve ça très intéressant. Alors en fait, les étrangers, généralement, ils disent que les Français sont snobs et ils parlent en cul de poule. Những cái bạn nước ngoài thường nói là người Pháp rất là chảnh tại vì là họ muốn nói tốt tiếng Pháp thì cần phải nói theo kiểu là đít con đít con gà cút pul đít con gà. Và mình thấy cái này rất là đúng. Alors je trouve ça très intéressant et c'est vrai en fait. Để mà nói tốt tiếng Pháp thì các bạn có thể qua cái giai đoạn là cutpool, qua cái giai đoạn đít con gà. Pour bien parler français, vous pouvez passer par cette étape de cul de poule. Je vais vous expliquer pourquoi. Bon, déjà, nous allons regarder ça. Voilà. Mình sẽ giải thích cho các bạn tại sao. Bây giờ là chúng ta sẽ cùng xem những cái từ này nhé. Nói theo kiểu tiếng Việt Nam, prononcé en vietnamien. Alors, je vous rappelle, si vous voulez, vous pouvez regarder mon autre vidéo qui parle justement de différence de l'accent entre l'accent vietnamien et l'accent français. Nếu như mà các bạn muốn thì các bạn có thể xem video của mình khi mà mình giải thích cái sự khác nhau giữa âm điệu Pháp và âm điệu Việt Nam. Donc, l'accent vietnamien, pardon. Khi mà chúng ta nói theo kiểu tiếng Việt sẽ là Bonjour, je suis vietnamienne, j'habite en France. Donc, ça c'était l'accent vietnamien. Và theo kiểu tiếng Pháp sẽ là donc, avec l'accent français, ça sera Bonjour, je suis vietnamienne, j'habite en France. Các bạn có nghe thấy nó hơi khác nhau không? Est-ce que vous entendez que c'est justement différent? Alors, la différence, comme j'avais expliqué dans mon ancienne vidéo, donc vous trouverez justement le lien de la vidéo en description, en commentaire, ou à la fin en suggestion de cette vidéo-là. Các bạn sẽ thấy cái link của cái video mà mình đang nói về sự khác nhau giữa âm điệu Pháp và Việt Nam trong comment của cái video này. Trong cái description, cái chú thích của cái video này hoặc là ở cuối cái video này nhé. Alors, cái tiếng Việt ấy, như mà mình có nói là cái giọng nó ở cái chỗ họng này này. Donc le vietnamien, le son, les accents, le son sont émis à partir de la gorge. Alors que l'accent français, còn cái giọng của Pháp, c'est ici. Giọng của Pháp thì tất cả các cái âm nó phát ra từ đây. Thì khi các bạn sử dụng cái technique đít con gà, si vous utilisez la technique cul de poule, vous faites comme ça. Và các bạn hãy cảm nhận nhá, cái giọng ấy nó sẽ phát ra ở chỗ này. La vibration, cái sự rung động sera ici, à ce niveau-là. Khi các bạn nói kiểu tiếng Việt và giọng và các cái âm nó sẽ phát ra từ họng. Quand vous parlez vietnamien et les sons vont être émis au niveau de la gorge, nó sẽ ra như thế này, ça va faire ça. Và các bạn sờ nhá, các bạn sẽ cảm thấy là cái sự rung động nó sẽ ở đây hơn. Và nếu các bạn chuyển sang cái giọng gần như là giọng mũi thì cái chỗ rung động nó sẽ ở chỗ này.
Donc lorsque vous changez en voix nasale, vous allez sentir que la vibration va se situer ici. O, o. Bây giờ mình sẽ chuyển nhá. Giọng đầu tiên là giọng theo kiểu Việt Nam, giọng thứ hai là giọng theo kiểu Pháp. Je vais donc switcher. La première, ça sera l'accent, on va dire, vietnamien, et deuxième, ça sera c'est du français. O, o. Donc c'est avec ce deuxième voix nasale, cette deuxième voix nasale que vous allez parler français. Chính với cái giọng theo kiểu thứ hai này mà các bạn sẽ sử dụng để nói tiếng Pháp. Donc la première étape, c'est de s'entraîner pour pouvoir bien identifier où se trouve cette voix nasale, pour faire vibrer cette partie-là. Vì vậy là việc đầu tiên mà các bạn cần làm đó là thực hành để cho cái giọng của các bạn các cái âm nó phát ra từ đây, ok? Deuxième étape, bước thứ hai là tập đọc theo kiểu đít con gà. Donc la deuxième étape, c'est apprendre à parler français avec la technique cul de poule. Nous allons revenir à ça. Donc déjà, juste pour le bonjour, chúng ta sẽ quay trở về với cái này và chúng ta sẽ chỉ đọc bonjour là nghĩa là xin chào. Đây để dịch cho các bạn hiểu, đây là xin chào, tôi là người Việt Nam và tôi sống ở Pháp. Theo kiểu Việt Nam, à l'accent vietnamien et en cul de poule, theo kiểu Việt Nam và với cái technique đít con gà. Bonjour. Các bạn nghe thấy không? Vous entendez? Bonjour. Et à l'accent française, bonjour. Theo kiểu Pháp, bonjour. Cái technique đít con gà này nó rất là hay. Tại vì thứ nhất là nó bắt các bạn phải tròn cái miệng lại. Và người Pháp thường nói các cái âm nó cũng tròn, hoặc là tròn miệng, hoặc là sử dụng cái lưỡi một cái cách để mà nó phát ra cái âm đúng. Le fait d'utiliser la technique cul de poule, c'est très intéressant parce que ça vous oblige à arrondir un peu plus la bouche ou bien utiliser la langue d'une telle manière que c'est plus proche à celui qu'on utilise en France. Theo kiểu Việt Nam, selon la manière vietnamienne, on aurait tendance à dire, chúng ta sẽ thường hay nói bông rua. Bông rua. Đầu tiên là bông, nó không có ở trong tiếng Pháp. Donc le bông comme ça n'existe pas en France. Et après le rua, ça c'est très vietnamien. Rua rất là Việt Nam. Ở Pháp nó không có ua như thế này. Ok. Vì vậy, theo cái technique đít con gà thì các bạn sẽ nói bonjour nó chuẩn hơn. Các bạn xem nhé. Donc, lorsque vous utilisez la technique cul de poule, le bonjour se fera beaucoup plus correctement. Regardez. Đây là mình sẽ nói theo kiểu bình thường chứ không phải theo kiểu đít con gà. Donc là, je vais parler normalement, pas à la technique du cul de poule. Bonjour. Bonjour. Các bạn thấy không? Vous voyez? Déjà rien que normalement le bonjour. Khi mà mình nói bonjour một cách bình thường theo kiểu tiếng Pháp thì cái mồm của mình nó cũng nhỏ. Ma bouche elle est toute petite. Bonjour. Và bonjour. Và mình cũng tròn cái miệng lại. Et ma bouche elle est aussi plus arrondie. Donc, technique cul de poule, technique đít con gà. Bonjour. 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 Cette technique va vous obliger à vous habituer à arrondir votre bouche. Với cái technique đít con gà thì các bạn sẽ tập tròn cái miệng lại.
Et donc du coup, ça va entraîner également les muscles en fait de votre bouche. Và nó cũng sẽ cho các bạn luyện các cái cơ ở chỗ mồm. Đó là những cái cơ mà các bạn thường sẽ không quen sử dụng khi mà các bạn nói tiếng Việt. Ce sont des muscles que vous n'avez pas l'habitude d'utiliser lorsque vous parlez vietnamien. Khi mà mình dạy tiếng Pháp thì thường các bạn nói một lúc là rất là mỏi mồm. Donc pour mes élèves, quand je les apprends en français, quand je les apprends le français, eh bien ils n'ont pas trop l'habitude parce que du coup au bout d'un moment ils ont mal donc à la bouche, donc c'est normal. Và nếu mà các bạn mỏi, đó là điều bình thường và đó là một dấu hiệu tốt vì các bạn là đang luyện tập và đang sử dụng các cái cơ mới. Donc c'est un bon signe parce que vous utilisez justement les nouveaux muscles que vous n'avez pas l'habitude d'utiliser d'habitude et donc vous allez pouvoir les utiliser plus tard quand vous apprenez le français. Vậy thì bây giờ mình sẽ tập nói theo technique đít con gà, phương pháp đít con gà. Ok nhá, và với cái âm điệu phát ra từ chỗ này nhá. Donc nous allons apprendre à dire cela avec la technique cul de poule, avec l'accent nasal dont la vibration se trouve ici. Bonjour, je suis vietnamienne. J'habite en France. Bonjour, je suis vietnamienne, j'habite en France. Các bạn thấy không? Nếu như mà mình nói với cái giọng mà theo kiểu Việt Nam nhưng vẫn là phương pháp đít con gà thì nó sẽ ra như thế này. Si j'utilise la technique cul de poule avec l'accent vietnamien, ça va donner ça. Bonjour, je suis vietnamienne, j'habite en France. C'est plus compliqué. Nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều. Cho nên là theo phương pháp đít con gà thì một cách tự nhiên các bạn sẽ muốn nói theo kiểu người Pháp, theo cái giọng mũi. Donc du coup c'est beaucoup plus compliqué à dire avec l'accent vietnamien en utilisant le coup de poule. Et donc vous serez plus amené naturellement à dire en fait à parler avec l'accent nasal. Donc, tac tac. Vous pouvez du coup justement, très bonne idée, le Covid avec les masques. Khi các bạn với cái thời điểm Covid này và với cái mặt nạ thì các bạn có thể sử dụng phương pháp đít con gà. Vous pouvez aisément utiliser la technique cul de poule. Démonstration. Mình sẽ cho các bạn xem. Bonjour, je suis vietnamienne. J'habite en France. Ouh, j'habite en France et personne ne voit que je fais le cul de poule. Tôi sống ở Pháp và chẳng có ai nhìn thấy là tôi đang nói theo kiểu đít con gà. Khi mà mình dạy cái phương pháp này cho một bạn thì bạn ấy bảo ôi hay quá, mình sẽ ngày mai mình có cuộc họp bằng tiếng Pháp mình sẽ đeo mặt nạ. C'est trop marrant parce que lorsque j'ai partagé cette technique à une de mes élèves, on dit ah c'est trop bien, je vais mettre le masque demain durant ma réunion. Étape 3, bước thứ 3. Tại vì các bạn sẽ không nói theo kiểu đít con gà mãi mãi đúng không? Vous n'allez pas utiliser la technique cul de poule tout le temps pour toute votre vie. Các bạn sẽ dần dần khi mà đã quen rồi thì sẽ dần dần quay trở về trạng thái bình thường. Nhưng các bạn đã quen sử dụng cái mồm tròn hơn và sử dụng cái âm ở chỗ này, nghĩa là giọng mũi. Donc vous aurez déjà l'habitude en fait d'utiliser on va dire la voix nasale, la vibration au niveau de cette partie, et également vous aurez l'habitude
d'arrondir votre bouche et aussi l'utilisation des muscles ici. Vì vậy, các bạn sẽ có thể là lúc đầu nói theo kiểu đít con gà và dần dần vẫn giữ cái giọng như vậy nhưng mà cái mồm nó bắt đầu nó giãn ra một tí, ok? Donc au départ, vous allez utiliser la technique cul de poule et puis au fur et à mesure, tout en gardant le son, la manière de dire, vous allez juste ouvrir un petit peu votre bouche. Nous allons faire la démonstration avec bonjour. Chúng ta sẽ làm chúng ta sẽ thử nghiệm trải nghiệm với nhau với từ bonjour. Bonjour cul de poule. Bonjour với technique đít con gà. Bonjour. Và bây giờ Thùy Dương sẽ dần dần nói bonjour, bonjour, bonjour. Và sẽ giãn dần ra. Je vais dire bonjour, bonjour en cul de poule. Et puis je vais rendre ma bouche plus normale, quoi. Alors, regarde. Bonjour, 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 bonjour. Các bạn thấy không? Các bạn cứ tập dần như vậy và vẫn giữ cái âm giọng nhé. Vous entraînez à faire pareil et vous gardez absolument l'endroit où se trouve la vibration de la voix. Nous allons faire pareil avec l'ensemble des phrases. Chúng ta sẽ làm như vậy với tất cả các cái câu ở đây nhé. Thùy Dương sẽ lúc đầu sẽ nói nhiều lần theo kiểu đít con gà và dần dần Thùy Dương sẽ giãn ra. Je vais d'abord commencer avec la technique cul de poule et puis après je vais revenir à la normale petit à petit, ok? Bonjour, je suis vietnamienne, j'habite en France. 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 Voilà, j'espère que cette vidéo vous a aidé. Mình mong là video này đã giúp ích cho các bạn. N'oubliez pas que l'important c'est de vous entraîner en vous amusant. Các bạn đừng quên là điều quan trọng là các bạn hãy luyện tập và vừa vui, ok? Vì vui cho nên mới thích tập nhé. Parce que ça vous amuse que vous avez envie de continuer à vous entraîner. Allez, je vous dis à très bientôt dans une autre vidéo. N'hésitez pas à liker cette vidéo, à faire des commentaires si cela vous a aidé ou pour autre chose. Et également à vous abonner à ma chaîne tout en cliquant sur la petite cloche pour activer les notifications. Các bạn nếu thích video này thì hãy ấn like vào video và hãy comment. Và các bạn nhớ có thể là theo dõi kênh của Thùy Dương và ấn vào cái chuông để nhận được coi như là các cái báo hiệu khi mà có những video mới nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Merci de m'avoir suivi jusque-là. À très bientôt. Au revoir. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn nha.